Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 124, sau khi bị tìm điện tử công kích, hóa thân thành hình dạng Chu Yểm, Thạch Hạo đã liền đánh bay địch nhân về phía xa. Thế nhưng, sau một đòn đó, hắn ta rất nhanh đã trở lại, còn Thạch Hạo, anh ấy cũng liền trở lại hình dáng ban đầu. Chứng kiến chuyện này, đám người ở phía xa sợ hãi, họ cũng ngay lập tức phải dừng lại để quan sát cuộc đại chiến gay cấn kia. Có thể nói, cuộc đấu võ mồm giữa hai người là hết sức gay cấn, cầm dược đỉnh trong tay, Thạch Hạo trông hết sức kiêu ngạo. Sau một hồi, hai bên đã lại một lần nữa lao vào giao chiến, giữa không trung, hai đòn công kích va chạm hết sức ác liệt. Thế nhưng cuối cùng, tên kia vẫn bị Thạch Hạo đánh lui. Tuy vậy, sau khoảnh khắc đó, cơ thể tên kia lại đột nhiên biến đổi. Lúc này, chân thân thật sự của hắn mới hiện ra, thì ra tên này chính là Kim Liệt, người của tộc Thái Dương Thần Đằng. Kim Liệt hiện tại rất tức giận, rất nhanh, hắn ta đã liền lao về phía Thạch Hạo giao chiến cực kỳ quyết liệt. Chỉ trong tích tắc, quyền cước giữa hai người đã va chạm vào nhau hàng trăm lần. Thế nhưng, cho dù mạnh mẽ hơn, Kim Liệt vẫn bị Thạch Hạo chấn bay. Bởi vậy, tên kia tức giận, lập tức một đòn toàn lực cũng liền phóng ra, đánh thẳng về phía trước. Thế vậy, Thạch Hạo cũng liền đón đỡ. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ ầm ầm bạo phát, tên kia liền bị chấn bay. Nhân cơ hội đó, Thạch Hạo đã liền lao tới ra tay lấy mạng hắn ta. Ở gần đó, đám người Nguyệt Thiền cùng ma nữ chứng kiến sức mạnh của Thạch Hạo thì không khỏi kinh ngạc. Còn Kim Liệt, sau khi bỏ mạng, tên kia đã nhanh chóng bị trục xuất và trở ra ngoài. Lúc này, hắn ta vô cùng tức giận. Tuy nhiên, ở tại bên trong bí cảnh, sau khi Thạch Hạo đánh bại tên kia thì ở phía xa, đột nhiên một quả cầu sáng lên. Ngay lập tức, nó liền thu hút ánh nhìn của mọi người. Rất nhanh, có người nhận ra đây chính là cốt phù để tiến vào nơi truyền thừa. Bởi vậy, không chậm trễ, tất cả đã ngay lập tức phóng người về phía luồng ánh sáng kia, tiến hành tranh đoạt. Thế nhưng, đang trong lúc Thạch Hạo phóng người đi thì đột nhiên Sách Lăng Không lại ở phía sau công kích tới. Thế vậy, Thạch Hạo cũng nhanh chóng tránh né. Hiện tại, mục tiêu của anh ấy là cốt phù. Bởi thế, mặc cho tên kia công kích, anh ấy vẫn không quan tâm. Còn Sách Lăng Không, hắn ta cũng mau chóng nhận ra những người kia đang tranh đoạt cốt phù. Bởi vậy, hắn ta cũng liền chuyển hướng. Không gian cứ thế trôi đi, ở phía xa, rất nhiều sơ đại đã tới cùng nhau tranh giành cốt phù. Và tất nhiên, nơi đó có Tần Hạo. Chứng kiến chuyện này, Thạch Hạo vì không muốn tranh đoạt với em trai, thế nên anh ấy đã phóng người tìm kiếm xung quanh. Và rốt cuộc, Thạch Hạo cũng gặp được thiếu niên mà anh ấy đoán là tổ phụ của mình. Lúc này, cậu thiếu niên đó đang chăm chú quan sát Tần Hạo đại chiến. Tuy nhiên, ở phía sau cậu thiếu niên đó, từ trong khe hở hư không lại đột nhiên xuất hiện một cây kiếm khổng lồ. Thế vậy, Thạch Hạo đã liền gào lên hô lớn kêu người kia tỉnh lại. Thế nhưng đã muộn, thanh kiếm kia đã bổ xuống. Rất may, trong khoảnh khắc đó, cậu thiếu niên kia đã kịp thời bừng tỉnh và né được một đòn công kích khủng bố kia. Khi khói bụi qua đi, thân ảnh của Minh Tử, một tên sơ đại cũng liền hiện ra. Sau đó, nhìn về phía trước, cuộc chiến võ mồm giữa hai người liền diễn ra. Cuối cùng, trường kiếm trong tay vung ra, chiến ý của Minh Tử nhất thời bạo phát. Chỉ trong tích tắc, hắn ta đã liền lao tới công kích. Trong không trung, trường kiếm cùng quyền cước cũng liên tục va chạm. Thậm chí, trong một đòn toàn lực đánh ra, Minh Tử liền bổ thẳng xuống đầu vị thiếu niên kia, khiến anh ta phải dùng ra toàn lực để chống đỡ. Tuy nhiên, trước sức mạnh của Minh Tử, vị thiếu niên kia đã không thể chống đỡ nổi. Rất may, đúng vào khoảnh khắc nguy hiểm, ở phía xa, Thạch Hạo đã lao tới và đỡ thay anh ta một kiếm đó. Thấy vậy, vị thiếu niên kia vô cùng kinh ngạc. Còn Minh Tử thấy người khác xen vào chuyện của mình, hắn ta tức giận, ánh mắt nổi lên sát ý, cầm kiếm trong tay, hắn ta dâng thẳng trời cao. Nhưng theo đó, một luồng ánh sáng mang theo sức mạnh kinh người bộc phát, một thân ảnh khổng lồ xuất hiện. Thấy vậy, vị thiếu niên kia liền kêu Thạch Hạo chạy đi, thế nhưng Thạch Hạo vẫn lạnh lùng. Đối diện hư ảnh khổng lồ, lôi điện trong tay tỏa sáng, phóng người lên không trung, một đòn toàn lực đánh ra, anh ấy liền cùng trường kiếm trên tay người kia giao phong. Trong khoảnh khắc va chạm, hư ảnh khổng lồ tan vỡ. Minh Tử, một tên sơ đại lại một lần nữa bỏ mạng bởi Thạch Hạo. Ở phía xa, vị thiếu niên kia kinh ngạc, ngay lập tức anh ta liền đi về phía Thạch Hạo và trao đổi. Sau một hồi trò chuyện, rốt cuộc anh ta cũng nói ra sự thật. Thì ra Thạch Hạo không có sai, đây chính là tổ phụ của mình. Nhất thời gặp lại nhau, hai người như vỡ òa trong niềm hạnh phúc. Cứ vậy, hai người nói với nhau rất nhiều chuyện, từng kỷ niệm lại một lần nữa ùa về trong tâm trí của họ. Đến đây thì hết tập 125 Thế giới hoàn mỹ. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.